1 giờ bán rưỡi. 2 tiếng à? 2 tiếng duy nhất. Lợi hại chưa mọi người. Duy nhất mình cô bán ở quầy bánh tráng ở đây. Đây là tại vì Thành Phi nhà Phi nữa, bữa nay Phi hơi nó vàng chút. dạ. Ông Phụng cũng gan nhà luôn, nhà làm hết á. Không dạ. có mua ở chợ, thành ra nó ngon. Đây mỡ hành là cô làm tại chỗ luôn rồi mọi người. Đâu có ai làm mỡ hành giống vậy đâu. Ở đây là nhờ bán mỡ hành. Dạ đúng rồi. Ok. Rồi đủ chưa? Dưa ô, cô ở đây có bán dưa ô nữa, trời ơi. Đây là cái bánh tráng chị cuốn nè, chị nhúng một lớp nước nhẹ. Đó. Hiện tại thì Phú đang trên đường Hồng Bàng, như mọi người có thể thấy thì ông trời không chiều lòng người, mưa lại mưa, khổ quá. Ui, mưa quá. Chạy lố. Dòng lại nha cả nhà. Dòng dưới đường Học Lạc nha mọi người, Học Lạc. Đây. Sao mà mưa quá vậy không biết sao đây. Tiêu rồi. Phút này 1 triệu hả ta? Đâu? Có không thấy bạn. Ôi trời ơi luôn. Ôi giời. Rồi qua kia luôn đó bạn. Quay nữa hả? Đang quay đâu bạn? Trời ơi. Bây giờ này người ta có bán không ta? Đây đúng không? Nãy giờ ta hỏi mày số mày chưa cho số luôn á. Số mấy? Là nằm ở đâu đây nè? Nói chung là nằm ở đâu đây nè bạn? Có số chính xác chứ. Là nằm. Ok cả nhà ơi, nói chung là ngày hôm nay tụi mình cũng đổi một cái cách quay cho nó đời thì nó thật hơn, như mọi người thấy là bây giờ trời mưa. Hiện tại thì cả hai đang đứng núp ở dưới một cái hiên nhà. Hy vọng là mưa sẽ bớt rồi cái địa điểm quay thì không biết là có bị nghỉ bán gì trời mưa hay không. Bây giờ mình phải tiếp tục chờ đợi. Mọi người cùng ngắm mưa nha với Phú và Mèo nha. Ok, để xa á. Xin chào cả nhà, Gia Phú và Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị và tất cả các bạn đã đến với PM Food Travel. Bây giờ là thực sự là clip đã quay xong rồi, mà bây giờ mình mới quay được cái cảnh này mình chia sẻ với cả nhà. Hiện tại Phú đang đứng ở địa chỉ là 25 Học Lạc, quận 5. Mình đi từ Hồng Bàng quẹo vô ha, ngay trước nhà thờ và trước trường tiểu học Nguyễn Đức Cảnh. Ở đây đoạn đường rất là vắng nhưng mà lại có một quầy bánh tráng trộn bán rất là đông khách luôn. Thì ngày hôm nay mình đã vượt nắng vượt gió vượt những cơn mưa rào, bên giờ khuya không có nắng, mưa không à, để mà thưởng thức trải nghiệm thử cái món bánh tráng này và quay một cái clip buổi tối nó lạ như vậy gửi đến cho cả nhà. Rồi mời cả nhà chúng ta cùng qua tìm hiểu nha, nhớ like share cũng như là ấn nút subscribe. Cảm ơn cả nhà rất nhiều. Ok, chúng ta tiếp cận được quầy bánh tráng của cô Mai. Đây, mưa gió. Trời ơi. Hồi nãy lúc sớm con đi ngang qua là con thấy bóng dáng cô đang dọn, mà chưa biết chắc hay không. Rất sau quay lại thấy là rất là đông người mua luôn rồi. Ủa cô Mai ơi, cô Mai bán đây lâu chưa cô Mai? 25 năm rồi. 25 năm nữa cô. Rồi, con thấy cái đoạn đường thực sự nó vắng que luôn, không ai bán gì á, có tự nhiên có cái quầy bánh tráng cô bán. Mối á, mối lại mua không à? Dạ. Hồi trước bán cho học sinh á, ghét rồi có mối luôn đó, giờ là bán người lớn không học sinh rồi. Mà 25 năm qua là cô đều bán cái giờ này hết hả cô? Đúng rồi, không, hồi xưa là cũng như là chủ nhật mới lại đây bán. Dạ. Còn bán ở đây là mới có 10 mấy năm là bán giờ này hết á. Dạ. Cái giờ cô bán cũng rất là độc đáo nha mọi người. 9 giờ rưỡi. 9 giờ rưỡi. Cô bán tới mấy giờ cô? Tới 11 giờ rưỡi. 11 giờ rưỡi. Bán 2 tiếng à. 2 tiếng duy nhất. Lợi hại chưa mọi người.
duy nhất mình cô bán ở quầy bánh tráng ở đây thôi. À đây là tại vì Thành Phi nhà Phi nữa, bữa nay Phi hơi nó vàng chút. dạ. Ông Phụng cũng gan nhà luôn, nhà làm hết á, không dạ. có mua ở chợ, thành ra nó ngon. Dạ, cái này là cái gì cô? Cái này con ruốc. Ruốc, con thấy cái này ngọt, cái này mặn, ruốc luôn. Một cái ruốc ngọt, một cái ruốc mặn. Ở đây chỉ làm hai thứ thôi chứ người ta làm có thứ này thôi à, đâu có làm hai thứ. Ruốc này như cô cũng nhà xào luôn. Nhà xào hết á. Con thấy nó thấm quá nè. Ta xào tươi lắm này, mình xào tới luôn nè. Dạ. Nó thấm. Đây mỡ hành là cô làm tại chỗ luôn rồi mọi người. Đâu có ai làm mỡ hành giống vậy đâu. Ở đây là nhờ bán mỡ hành. Dạ đúng rồi. Ok. Rồi đủ chưa? Đặc trưng coi bánh tráng mỡ hành đó mọi người. Mà cô không có nêm gia vị trong đây hả cô? Không, chỉ có dầu với hành thôi. Dầu với hành thôi. Tại vì muối ở đây mình đã nêm rồi. Đây muối. Đó, muối. Hay giống cái muối mì không? Cái muối trong mì á. Đúng rồi, muối này muối nêm. Dạ. Ở nhà làm có luôn, nhiều không có thứ mua lắm. nữa. Đó, bây giờ đợi cô làm cái bịch này, cô làm nhanh lắm. Bên kia là chị đang làm bịch bánh Này tráng. gieo 20 rồi. Ủa mình bán ngày nào cũng bán không cô? Ngày nào cũng bán hết á. Dạ. Ồ, cái dưa ô, cô ở đây có bán dưa ô nữa, trời ơi. Gái ơi lên làm gì đi, giờ này xe dữ lắm á. 5 bịch 15 ngàn. Trời ơi đông quá trời luôn. Vừa mới mất mưa. Để ấy đồ lên cho nó đầy đủ. Được. 2 tiếng. Đầy đủ hết đẹp. Ồ. Đầy đủ rồi. Không đầy đủ. Rồi đợi một chút. Cái ngọt nè, này mặn nè. Mặn là màu đỏ. Ít có ai xào giống vậy lắm, xào tới luôn nó ngon. Một bịch ở đây cô giá thấp nhất là mình bán tới bao nhiêu? 20. 20 ngàn. Và ai ăn đồ ăn nhiều thì 25, 30. Giờ là 20 nè. Cô bỏ cái này có tí xíu à mọi người. Cái muối. Mặn lắm. Còn bịch đó sao con? Cái này đầy đủ luôn phải không? Kinh khủng thật. Còn hủ me. À me. Dạ, hủ me. 10 ngàn phải không? 2 bịch phải không con? 10 cộng 10. Bịch kia có con bịch mới này nhưng mà cho con biết nha. Tiếp nè, để mình. Mỗi lần qua con Mà hồi trước cô bán cái gì không mà cô quyết định bán món bánh tráng này? Hồi trước bán đủ thứ, bán me, bán này cái nọ, sau này mới bán bánh tráng luôn, tới giờ là 25 năm. Bắt đầu bán có 500 đồng bịch à. Hả, giờ nó 20 là biết rồi đó. Cái này lấy ớt không con? Ớt rau đầy đủ luôn phải không? Rồi. Rồi, thì xem chị bên kia ha. Vô, đây là cái bánh tráng chị cuốn nè. Chị nhúng một lớp nước nhẹ. Đó. Mình chỉ cuốn vậy thôi hả chị? cuốn vậy thôi. Cuốn xong mình cắt ra rồi mình mới bỏ nhân vô ra. Chứ không có giống như người ta là bỏ nhân vô rồi mình cuốn. Là do mình làm như vậy hay là tại vì do không có thời gian? Ăn nó ngon hơn. Dạ. Bỏ ra ăn vô thì nó sẽ mềm bánh. Dạ. Nó mới ngon. Ngọt ha. Đây là ngọt. Nè, chị làm bịch cuốn nè. Chị sẽ cắt cái cuốn bên đây. Hồi nãy thấy là vậy. Xong chuyển qua bên kia cho cô bỏ topping. Rồi bán bánh tráng là thấy không mọi người? Chiếu quá trời luôn rồi. Món này là không bao giờ lỗi thời. Cô làm tốc độ. Để ớt đầy đủ em. Dạ. Cái này bán đặc biệt nha. À cái này bán đặc biệt. Em ăn là Bốc khói. Cái nước này nữa là nước gì hả cô? Nãy. cái này thịt me. À nước sa tế, còn này nước me. Chân cốt. Khô gà. Nước 1 tí nước me. Thịt bơ. Bơ. Nếu mà bịch này đúng là bao nhiêu cơ? Này 30 mà chị bán em 20 thôi. Dạ. Có giảm giá. Mà bịch này của con mèo chứ không phải của Phú. Đó. Rồi. Gắn thêm cái đèn để hỗ trợ quay nè cả nhà.
Mua được rồi, mua được rồi. Ui. Thì cái này thật ra thú thật với mọi người là thú thật với mọi người là hiện tại Phú vẫn chưa có quay cái đoạn đầu luôn á. Tại vì đông quá nên mình mua ăn trước, mình quay cảnh ăn trước. Nhưng mà mọi người xem cái này là coi như là xem sau, xem trước rồi đó, nó đảo lộn thứ tự nha. Lần đầu tiên ăn một cái món bánh tráng mà nó cực khổ như vậy. Đoạn đường vắng không có ai bán hàng mà lại có cái quầy bánh tráng. Mưa nữa. Rồi, thì Phú đã mua được trên tay mình là 2 bịch bánh tráng, 20.000 một bịch. Thì bây giờ chắc là mình sẽ mở ra mình ăn chứ đi. Nhưng cũng may mắn. Nói chung cho cái rủi cũng có một cái tí xíu gì đó gọi là may mắn. Có mình cái móc đồ ở đây cho em. Đây là 2 cái bịch. Ở đây bán dạng có cái bánh tráng cuốn. Nhưng mà cuốn ở đây họ không có bỏ nhân vô mà họ là cuốn cái bánh tráng thôi, rồi họ cắt, họ bỏ vô cái bịch. Rồi mấy cái topping thì cứ bỏ dồn vô bao vậy đó rồi ăn. Đây là bánh tráng trộn bình thường. Mình muốn ăn, mình ăn cái loại này trước nha, cái loại cuốn trước. Thì bữa nay mình có đem theo cái dĩa. Dĩa này là dĩa ấy, bây giờ Phú sẽ đổ một cái phần này ra trước ăn. Đó, đây là cái loại cuốn. Đó, chân thực, đời sống chân thực. Giờ thì cần để qua quay nhưng mà giờ lại vô khúc ăn rồi. Khổ thiệt. Gia Phú xin mời quý vị khán giả, cô chú anh chị và tất cả các bạn chúng ta cùng thưởng thức món bánh tráng trộn mưa gió. Cái này lại nó cuốn, bây giờ mình phải trộn lên tại nó không có dính sốt đều á. Đựng trong bao thì nếu mà mọi người ăn trong bao thì chúng ta dò. Hồi nãy mình quên dò đi. Kệ không sao. Ok, miếng này nè, miếng này có dính này. Cứ mang ngửi mùi á, mình thấy ngon. Cay á. Cái ớt ở đây nó cay. Ruốc xào thì Phú thấy là cái màu nó rất là đậm. Với hành phi nữa nè mọi người, đó. Cái ruốc nó không quá ngọt, nhưng mà ăn trong đây á có một cái hành phi á, nó cũng có một chút cháy nên có bị đắng đắng của cái hành phi nhẹ. Bơ ăn cuốn kiểu gì ăn thì nó sẽ không có đã bằng. Có muối ít lắm, mà ngon á, ăn cũng ngon, tại vì cái mỡ hành đó mọi người, cổ làm ngay tại chỗ luôn. Rồi dắt mình qua bịch bánh tráng trộn nha. Okay. Có khô gà nữa. Đây là cái bịch trộn bình thường 20.000 mọi người. Có trứng. Bây giờ để cho nó thấm hơn thì Phú sẽ nhồi massage bịch bánh tráng ăn theo kiểu ấu thơ. Mà vậy thì nó mới đều. Thật ra dò cũng khó lắm mọi người. Tại vì khổ thật. Chỉ là món ăn vặt thôi mà cực khổ như vậy. Nó không có thấm được hết ở dưới. Mình phải đổ ra nha. Giờ mình đổ ra nó thấm được một phần này. Đây 20.000. Để hơi ít nước đúng không? Đúng rồi. Tại vì mình chưa có trộn đó. Đây là 20.000 nha mọi người. Mình chưa có, lúc đầu mình Phú qua chưa có hề nói gì là mình sẽ quay hay clip như thế nào hết. Mình chỉ tới mình như một vị khách mình mua thôi. Đó, thì đây là thực tế nhất luôn á. 20.000 chúng ta sẽ có trứng cút, mỡ hành, ruốc. Cái cuốn thì nó sẽ có khô gà, có bơ, thêm bơ nữa. Cân cẳng cho cả nhà. Cân cảnh 20.000. Trộn. Cái này là phải trộn nó thấm hết. Đây là món bánh tráng
gọi là bánh tráng mỡ hành đi ha, tại vì gọi là đặc trưng ở đây là mỡ hành, rồi những cái hành phi nữa đó, dầu này dành cho những ai thích ăn kiểu dạng dầu mỡ như vậy. Xài bánh tráng các sự rụng rụng rồi. Nó sẽ không có được cái độ dẻo mà muốn như vậy thì mọi người phải để nó thấm, nó mềm không. Mỡ hành đúng, ở đây ăn không có bị quá mặn, nhưng mà nó vẫn cái ruốc đó thì nó hơi ngọt tí. Cái mà không phát hiện thì có một cái chút bị đắng đắng. Đắng? Cái gì đó? Cái phần cháy á, cái ruốc với lại cái hành phi á, nó bị cháy đen á, ăn nó hơi đắng đắng. Nhìn chung thì cái cháo này là 20.000. Còn 20 cúp này á thì đối với người mình nghĩ là có thể là giá nó sẽ hơi nhỉnh so với một bánh tráng thông thường, nhưng mà bán cái giờ này thì nó cũng khá đặc biệt. Muốn ăn bánh tráng giờ này thì chắc là người ta cái này là cái giá này chắc cũng có một cái phần thời gian bán giờ hiếm nữa cho ai thèm. Ok, vớt miếng này nha. Bé bé trời mưa ăn hạt khá hợp. Trứng cút. Ok, nói chung là mừng quá, gần cái cuối thì mưa chỉ còn lất phớt thôi mọi người. Rồi thì mọi người cũng có thể thấy thì do là mình quay cảnh ăn trước cho nên mình không có chia sẻ được cái thông tin là lúc đầu. Bây giờ Phú tin tổng thể là giá về bánh tráng là từ 20.000. Cô chỉ nghĩ vào những ngày lễ thôi. Và đặc trưng ở đây chính là có cái rút mặn và rút ngọt để xào, cho nên là ai thích mặn thì chúng ta có thể lựa, ai thích ngọt thì chúng ta có thể chọn rút ngọt. Và cái muối của cô bỏ một tí thôi mà ăn nhưng mà nó vẫn có gia vị mặn ngọt đầy đủ, mỡ hành ăn béo béo, với giá 20.000. Múc ăn thì nói chung là nó tạo về cảm giác đủ về hương vị. Thì như nãy cô cũng chia sẻ như là bữa nay hơi cháy cho nên ăn nó hơi bị những đắng đắng, hình như là do cái rút ngọt đó thì phải. Đó. Rồi thì bán ở đây cô bán mua tới rất là đông, cho nên là ví dụ mà mọi người tới là cô với chị là bán theo lượt, cho nên họ đang tập trung bán á, thì sẽ có những lúc là sẽ nói hơi lạnh lùng một tí xíu. Thì mọi người đó là những cái trải nghiệm mà nãy giờ Phú chia sẻ được gửi đến cho cả nhà. Ai đã từng ăn bánh tráng của cô Mai hãy để phía dưới bình luận để mọi người cùng tham khảo nha. Còn bây giờ chắc là mình phải rút về thôi, bây giờ là cũng gần 11 giờ rồi. Cái giờ này là ai thèm bánh tráng ở gần khu này thì chạy ra nha, chứ còn mà xa xa như tụi mình mà chạy lên mà mưa thế này là hơi bị mệt á. Rồi cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip từ nãy đến giờ. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp.